Triệu Lệ Dĩnh chuyển ra khỏi căn nhà trị giá 300 triệu nhân dân tệ. Con trai cô theo học một trường bình thường và phong cách nuôi dạy con của Phùng Thiệu Phong trở thành hình mẫu cho việc ly hôn. Nhìn cánh cửa đóng kín của căn nhà trị giá 300 triệu nhân dân tệ ở Thượng Hải, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thể hiện một kiểu viên mãn khác thông qua việc dọn dẹp theo đúng chuẩn mực. Cô trở thành người nghiện công việc, anh trở thành người cha toàn thời gian ở nhà, và con trai họ lớn lên trong một môi trường tiểu học bình thường. Không có sự chỉ trích hay gán mác cho nhau, chỉ có sự phân công lao động đầy phẩm giá. Cuộc hôn nhân tan vỡ, nhưng tình yêu và trách nhiệm không bao giờ phai nhạt. Nhìn vào căn nhà cưới huyền thoại ở Thượng Hải trị giá 300 triệu nhân dân tệ, cánh cổng giờ đây đóng kín mít, lá rụng trong sân chắc hẳn đã phủ dày đến vài lớp. Cảnh tượng này giống như phiên bản đời thực của cái Tết trong những bông hoa. Mọi người ra về, trà nguội dần, chỉ còn lại những tiếng thở dài. Ai mà ngờ rằng thông báo chính thức gây sập máy chủ Weibo hồi đó lại không dẫn đến một kết thúc có hậu, mà thay vào đó là một ví dụ điển hình về dọn dẹp hệ thống. Việc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong không phải do sự đổ vỡ trong mối quan hệ của họ. Họ tuyên bố ly hôn vào tháng 4 năm 2021, với cả hai phía đưa ra một tuyên bố chung cho biết họ đã hoàn toàn trao đổi và đàm phán. Trước khi ly hôn, họ có một đứa con chung sống với mẹ. Vào nửa cuối năm 2023, Triệu Lệ Dĩnh tham gia quay phim Huyền thoại Phượng Hoàng, dành hơn 14 tiếng mỗi ngày trên phim trường trong suốt 3 tháng ở Hành Điền. Cô không chỉ là nữ diễn viên chính mà còn kiêm nhiệm vai trò nhà sản xuất, dẫn đến khối lượng công việc khổng lồ. Khi đến phim trường, cô sẽ xem lại kịch bản phân cảnh trước khi quay những cảnh hành động phức tạp, thường kết thúc công việc vào sáng sớm. Nhiều thành viên trong đoàn làm phim xác nhận rằng cô gần như liên tục có mặt trên phim trường, với thời gian nghỉ ăn rất ngắn và nghỉ ngơi tối thiểu. Gánh vác trách nhiệm kép của diễn viên và nhà sản xuất vô cùng căng thẳng. Trong thời gian này, cô cũng tham gia vào khâu hậu kỳ dựng phim và lồng tiếng, thường xuyên chạy đến phòng dựng phim sau khi quay phim để xem lại cảnh quay và liên tục thảo luận xem mỗi cảnh quay có cần điều chỉnh hay không. Trong thời gian quay phim, cô ấy không tham gia các hoạt động bên ngoài và hiếm khi liên lạc với người khác qua điện thoại. Đồng nghiệp tiết lộ rằng cô ấy chỉ liên lạc với gia đình sau khi tan làm vào ban đêm. Tình cảnh của Phân Sao Phân thì hoàn toàn khác. Những năm gần đây, anh ấy không có nhiều dự án, dành nhiều thời gian hơn ở nhà hoặc làm những việc mình thích, chẳng hạn như đi quán trà, triển lãm nghệ thuật và dành thời gian cho bố mẹ. Sau khi rời Hang Điên, anh ấy chủ yếu ở lại Thượng Hải, thỉnh thoảng đi du lịch nước ngoài ngắn ngày. Anh ấy hiếm khi đến phim trường, anh ấy thậm chí không xuất hiện một lần nào khi Triệu Lệ Dĩnh quay phim với Phượng Hoàng, được cho là bận chăm sóc con cái và lo việc nhà. Trong cuộc hôn nhân của họ, lối sống xung đột, Triệu Lệ Dĩnh thường về nhà muộn vào ban đêm, trong khi Phân Sao Phân đôi khi đi ngủ lúc 10 giờ tối, dẫn đến việc họ ngày càng ít có cơ hội gặp nhau. Người thân cận cho rằng họ đã ly thân một thời gian trước khi ly hôn, ít liên lạc với nhau ngoại trừ việc sắp xếp chăm sóc con cái. Triệu Lệ Dĩnh cần phải toàn tâm toàn ý cho công việc trong thời gian dài, trong khi Phân Sao Phân mong muốn có một người bạn đời ổn định. Cả hai đều không có ý định thay đổi lối sống ban đầu của mình. Trong thông cáo ly hôn, họ tuyên bố đó là một cuộc chia ly hòa bình và không tiết lộ thêm chi tiết nào khác. Kể từ đó, họ không còn chia sẻ bất kỳ bức ảnh nào chụp chung hay hợp tác với nhau nữa. Việc thăm nom con cái chủ yếu diễn ra ở Thượng Hải, với người cha chịu trách nhiệm đưa các con đến nhà người mẹ. Cả hai không gắn thẻ nhau trên mạng xã hội, cũng không tương tác với nhau dưới bất kỳ hình thức nào. Công việc và cuộc sống cá nhân của họ hoàn toàn tách biệt. Năm 2021, hai người ly hôn một cách nhanh chóng và dứt khoát đến bất ngờ. Không có cảnh cãi vã xé xác, không có cuộc chiến tranh giành thừa kế đầy kịch tính. Triệu Lệ Dĩnh chỉ đơn giản xách vali rời khỏi dinh thự từng lưu giữ vô số khoảnh khắc lãng mạn. Động thái này thậm chí còn tuyệt vời hơn bất kỳ vai nữ chính nào mà cô ấy từng thủ vai. Mới đây, một tin tức thú vị khác đã xuất hiện. Con trai của cặp đôi Xiang Xiang, sinh năm 2019, sẽ bắt đầu học tiểu học vào năm 2025. Mọi người có nghĩ rằng con cái của người nổi tiếng nhất thiết phải theo học những trường quốc tế danh tiếng với học phí hàng trăm nghìn đô la một năm và những chiếc Rolls Royce đậu xung quanh cổng trường không? Sai, những tin đồn trên mạng đã khiến công chúng hoàn toàn hoang mang. Một trường tiểu học bình thường, điều đó làm cho nó thú vị hơn nhiều. Điều đáng chú ý là trong giới này, việc gửi con cái ra nước ngoài hoặc cho chúng tiếp xúc với nền giáo dục ưu tú hoàn toàn bằng tiếng Anh gần như là thông lệ. So với cách Lee Xiang nuôi dạy con gái và nguồn lực giáo dục dành cho con gái của Phây Hoang, hành động của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể coi là một làn gió mới, hoặc có lẽ là một cơn lũ trong làng giải trí. Đằng sau điều này là một hiện tượng tâm lý xã hội rất thú vị. Khi cuộc cải tích lũy đến một mức nhất định, những người thực sự giàu có từ lâu hay giàu mới nổi, những người đã trở nên khôn ngoan và sáng suốt thường không còn cần phải chứng minh đẳng cấp xã hội của mình thông qua học phí cao nữa. Họ coi trọng việc hủy bỏ lệnh đình chỉ hơn. Việc cho trẻ em trải nghiệm thế giới thường nhật có thể là một nguồn tài nguyên giáo dục quý giá hơn cả những bài học cưỡi ngựa hay chơi gôn. Khi nói đến việc nuôi dạy con cái,
những tình tiết bất ngờ thường khá khác thường. Trong các kịch bản điển hình, cốt truyện nổi bật nhất là cuộc đấu tranh giành quyền nuôi con của người mẹ sau khi ly hôn, nhưng còn hai người này thì sao? Quyền nuôi con được trao cho Phùng Thiệu Phong, như vậy chúng ta thấy một Phùng Thiệu Phong hoàn toàn khác. Trước đây anh ta là một tay chơi khét tiếng trên các mặt báo lá cải, nhưng giờ đây anh ta là một người cha toàn thời gian ở nhà chăm con. Hàng ngày họ đưa đón con đến trường, cùng con tham gia các hoạt động dành cho cha mẹ và con cái, thậm chí còn ngoái cổ nhìn quanh cổng trường như những bậc phụ huynh khác. Sự tương phản bất ngờ này thật đáng yêu, ai mà không cảm thấy bối rối chứ. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh là một người nghiện công việc thực sự. Cuộc ly hôn dường như đã khai phá tiềm năng của cô, và cô dồn hết tâm huyết vào việc đóng phim, hoàn thành 3 bộ phim trong 1 năm, Subansia trong Gió thổi nửa mùa hè và He Sinh Phu trong Hạnh phúc vạn gia đình, cả hai đều là những nhân vật mạnh mẽ phải không? Về tiểu sử của Triệu Lệ Dĩnh, cô xuất thân từ vùng nông thôn và đã tự mình vươn lên bằng nhiều cách, vì vậy cô hiểu rất rõ câu nói, dựa dẫm vào người khác là không đáng tin cậy. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong là một cậu ấm nhà giàu điển hình đến từ Thượng Hải, xuất thân từ một gia đình giàu có. Sự khác biệt về xuất thân gia đình có thể là điểm gây mâu thuẫn trong hôn nhân, nhưng lại trở thành giải pháp tối ưu trong việc phân chia công việc sau ly hôn. Người cha có sự tự tin và thời gian để giảm bớt áp lực và dành thời gian cho con cái, trong khi người mẹ có tham vọng và khả năng cạnh tranh trong lĩnh vực kinh doanh. Tin đồn lan truyền trên mạng cho rằng Triệu Lệ Dĩnh sau đó đã chi 100 triệu nhân dân tệ để mua một biệt thự sang trọng có vườn ở Bắc Kinh, mặc dù không có bằng chứng cụ thể, nhưng điều này phù hợp với logic của bà. Ở Thượng Hải, bà là con dâu nhà họ Phong, nhưng ở Bắc Kinh, bà là nữ hoàng nhà họ Triệu. Điều thú vị nhất chính là thái độ của cư dân mạng. Mỗi khi hai người này tương tác dù chỉ một chút, ví dụ như khi Triệu Lệ Dĩnh đến thăm con, hoặc khi họ chia sẻ cuộc sống thường nhật của con trong nhóm nuôi dạy con riêng tư nổi tiếng đó, phần bình luận ngay lập tức tràn ngập những lời nhắn, quay lại với nhau đi. Người vợ đầu tiên vẫn là người tốt nhất. Nào mọi người, nỗi ám ảnh về hòa giải sau khi chia tay thực chất là một sao sự phản chiếu định kiến sao điển hình trong tiềm thức. Mọi người luôn cảm thấy ly hôn là chưa trọn vẹn và chỉ có tái hôn mới có thể mang lại một mối quan hệ hoàn chỉnh. Nhưng nếu suy nghĩ kỹ, chẳng phải trạng thái hiện tại cũng là một dạng hoàn hảo khác sao? Nếu không vướng bận những áp lực hàng ngày của hôn nhân và những mâu thuẫn ngầm giữa mẹ, chồng, con dâu, hai người có thể trở thành đối tác của nhau một cách hòa bình. Dự án có tên là Nuôi dưỡng ước mơ và chỉ số KPI là giúp trẻ em lớn lên khỏe mạnh, không có tranh chấp về tài sản, không có bất đồng về tiền cấp dưỡng nuôi con và thậm chí không có dấu hiệu của sự bất hòa. Sự lịch thiệp như vậy là điều hiếm thấy trong ngành giải trí ngày nay, nơi mọi người dễ dàng tham gia vào những cuộc tranh luận trực tuyến kéo dài và những lời công kích lẫn nhau. Cũng giống như trong các thương vụ sáp nhập và mua lại doanh nghiệp, nếu sau sáp nhập phát hiện ra rằng văn hóa doanh nghiệp không tương thích thì tốt hơn hết là nên tách ra và niêm yết riêng lẻ. Phân chịu trách nhiệm ổn định gia đình, chăm sóc con cái, trong khi Triệu Lệ Dĩnh chịu trách nhiệm mở rộng thị trường, xây dựng sự nghiệp. Mặc dù hai công ty không còn sáp nhập, họ vẫn duy trì mối quan hệ đối tác chiến lược. Chẳng phải như vậy tốt hơn nhiều so với việc cưỡng ép trói chúng lại với nhau và gây ra ma sát bên trong sao? Căn biệt thự bỏ hoang trị giá 300 triệu đô la đó không phải là điều đáng tiếc mà đúng hơn là một tượng đài. Nó tưởng nhớ một mối quan hệ đã từng được thử thách, đồng thời chứng minh sự khôn ngoan của hai người trưởng thành khi biết dừng lại đúng lúc để tránh tổn thất. Còn về Xiang, cậu bé đang theo học một trường tiểu học bình thường, có lẽ may mắn hơn hầu hết con cái của người nổi tiếng. Bởi vì cha mẹ cậu đã cho cậu thấy qua hành động của họ rằng tình yêu không nhất thiết phải được ghi trong sổ hộ khẩu, nó cũng có thể được thể hiện trong mỗi lần đón và đưa con sau giờ học và trong những lần mẹ đến thăm dù lịch trình bận rộn. Vậy nên hãy ngừng kêu gọi tái hôn đi. Trong thế giới người lớn, có lẽ bạn sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa, nhưng việc có thể nói lời cảm ơn vì sự nỗ lực của nhau, chúc nhau những điều tốt đẹp và vẫn cùng nhau nuôi dạy con cái một cách giản dị và chân thành đã là đỉnh cao của sự tôn trọng. Nếu phải lựa chọn, bạn muốn duy trì một gia đình trọn vẹn nhưng chỉ hòa thuận bề ngoài, hay bạn thích mô hình nuôi dạy con cái nghiêm khắc với sự phân công lao động rõ ràng và mỗi thành viên đều có cuộc sống riêng tuyệt vời?